Đừng chắn đường. Tránh ra. Tổng giám đốc tập đoàn Lục Thị Lục Văn Thu. Đừng chắn đường. Đây chẳng phải là tổng giám đốc của tập đoàn Lục Thị, công ty trang sức hàng đầu thế giới sao? Mau thả tôi ra, nếu không tôi sẽ không tha cho các người. Đẹp trai, tài giỏi. Tiếc là sắp kết hôn sớm rồi. Hôm nay hôn lễ này, dù muốn hay không, con cũng phải kết hôn cho mẹ. Mẹ của Lục Văn Thù, mẹ Lục. Buông tay ra, đại sư nói con khác vợ, không nên kết hôn. Mẹ thấy con không phải khác vợ, mà là khác mẹ. 28 tuổi rồi, mà vẫn còn độc thân. Con đi tu luôn đi. Đi đường không nhìn sao? Mau, bắt lấy nó. Đồ ăn của tôi bị đổ rồi. Đền tiền, nhanh lên. Lái xe. Tôi bảo anh đền tiền. Đền gấp 10 lần. Lái xe đi, ngồi cho vững nhé. Tạm biệt. Hạ Lạc Khách năm sau vào tiểu học rồi. Nhất định phải trong vòng 3 tháng gom đủ 30 vạn tiền đặt cọc. Xuống xe. Tiền đồ ăn 65, gấp 10 là 650, đưa tiền đây. Cho cô 1.000 tệ, không cần thối lại. Cảm ơn ông chủ. Hẹn gặp lại. Đồ ham tiền. 16 đồng 5. 165. Đồ lừa đảo. Alo, anh họ. Nhà đã tìm được cho anh rồi, kín đáo bí mật. Đảm bảo cô của em tuyệt đối không tìm thấy anh. Ở đâu? Ngự Thủy Loan 2106. Mật mã 6 số 0. Nhà hàng Song Tử. Là anh, là cô. Tên lừa đảo, tên bỏ trốn. Sao anh lại ở đây? Câu này nên là tôi hỏi cô mới đúng. Anh hỏi tôi sao? Giang phu nhân, cô chính là nhà thiết kế nổi tiếng Ami của Milan phải không? Chính là tôi. Vị này là... Tôi không biết. Vị tiên sinh này, ngài có phải ngồi nhầm chỗ rồi không? Văn Thù, em ở đây. Xin lỗi, tôi nhầm. Giang phu nhân, đây là thứ tôi lấy từ tổng công ty bờ dê đang mang về. Vòng cổ của A Giao. Trên toàn thế giới chỉ có 2 chiếc. Vậy chiếc còn lại đâu? Tại triển lãm thiết kế ở Milan. Văn Thù, chuyện anh bỏ trốn lần trước em coi như chưa từng xảy ra. Chúng ta có thể Tô Thi Thi hủy hôn ước được không? Văn Thù, anh có người phụ nữ khác phải không? Đúng là đồ tôi. Này Ami, cô nói xem, tôi đeo chiếc vòng cổ này đi họp lớp có được không? Giang phu nhân, chiếc vòng cổ này khiến bà trông thật rạng rỡ. Đeo nó vào bà sẽ là người nổi bật nhất giữa đám đông. Tô Thi Thi, em đi vệ sinh một lát. Alo, bác Lục, bác mau đến đây đi. Văn Thù, anh ấy thay lòng rồi. Giá là... Lục tổng, còn những thứ này là sản phẩm mới của quý 3, sắp được ra mắt. Viên ngọc lục bảo này trông được đấy, hãy tập trung quảng bá nó như một dự án trọng điểm. Vâng. Đây chẳng phải là sản phẩm chưa ra mắt của Lục Thị sao? Chẳng lẽ bị do gì rồi? 20 vạn. 200 vạn cũng đáng. Là 2 vạn. Này Ami, cô không nói sai chứ? Đây chính là viên đá quý nguyên chất 3K ra đấy. Món đồ tinh xảo, không nằm ở giá cao. Chỉ cần câu nói này của cô. Tuyệt quá. Lại kiếm được 1 mét vuông nhà ở khu trường học rồi. Này quý cô, đừng để cô ta lừa. Đây không phải do cô ta thiết kế. Cậu có ý gì? Sao anh dám nói không phải tôi thiết kế? Vì tôi... Không được, buổi họp báo tháng sau mới diễn ra, bây giờ không thể nói. Vì tôi quen biết nhà thiết kế của viên đá quý này. Này Ami, cô đạo nhái của người ta. Được, nếu anh đã nói quen nhà thiết kế,
Vậy thì gọi cô ấy đến đây, tôi sẽ đối chất trực tiếp với cô ta. Tôi sẽ gọi điện thoại cho cô ấy đến đây ngay, bảo cô ta mang bản thảo gốc đến, xem cô đến lúc đó còn chối cãi thế nào. Thật khó hiểu. Alo, nhà thiết kế viên Ngọc Lục Bảo của công ty là ai? Gọi cô ta đến đây. Tập đoàn Lục Thị. Cô là Thẩm Mạn. Anh nói gì? Tổng giám đốc muốn gặp tôi. Có người giao hàng nói viên Ngọc Lục Bảo là do cô ấy thiết kế. Lục tổng bảo cô mang bản thảo gốc đến gặp anh ấy. Người giao hàng chẳng lẽ là Hạ Vãn Vãn? Chị họ đang làm gì trong phòng tôi vậy? Tôi tìm sạc điện thoại. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Đi thôi. Tôi đau bụng. Nhà thiết kế của anh không phải tên là Thẩm Mạn đấy chứ? Sao cô biết? Chính là cô sao chép thiết kế của cô ấy. Đừng đợi nữa, cô ta sẽ không đến. Tại sao? Dây chuyền này có tên là Alice. Thiết kế lấy sự giản dị làm chủ đạo, chú trọng đường nét uyển chuyển, còn có cả không gian 3 chiều, ngụ ý sự thuần khiết và mộng mơ, khiến người đeo nó đều có thể hóa thân thành thiếu nữ 20 tuổi. Alice, dung ngoạn trong thế giới, mộng ảo kỳ diệu. Đó chính là ý tưởng thiết kế của tôi. Ngài có vấn đề gì không? Chúng ta tiếp tục thôi, Giang phu nhân. Khoan đã. Cho dù là do cô thiết kế thì cô cũng không nên che giấu thân phận. Tôi... Phải đó, Ami, sao giọng của cô lại thay đổi thế này? Cô căn bản không phải là nhà thiết kế ở Milan. Kẻ lừa đảo. Giang phu nhân, giờ anh hài lòng rồi chứ? Tên khốn nạn. Cô có tài năng như vậy, tại sao không tìm một công ty trang sức mà làm việc lại đi lừa đảo? Anh bạn, 3K ra 2 vạn tệ. Tôi lừa đảo chỗ nào chứ? Buông ra. Thằng nhãi danh, con muốn hủy hôn ước với Thi Thi sao? Cả đời này cũng đừng hòng. Mau về mà cưới đi, đừng làm loạn xã hội nữa. Chuyện là cô giúp tôi thêm lần nữa đi. Viên Ngọc Lục Bảo này tôi mua, không bán. Tạm biệt. Này mẹ nhận nhầm người rồi. Nhận nhầm người rồi. Ngự Thủy Loan. Đừng nói chuyện, tôi đang cố gắng suy nghĩ. Con trai của Hạ Vãn Vãn, Hạ Lạc Khắc. Alo, Hạ Lạc Khắc, xuống lầu. Mẹ đừng nói chuyện, con đang... Được rồi, vậy mẹ sẽ đi ăn tiệc buffet Hilton một mình. Con vào thang máy rồi. 2019 2016. Tiệc buffet mẹ nói. Không phải là đồ ăn thử miễn phí trong siêu thị Hải Ông chứ? Dĩ nhiên là không. Mẹ con hôm nay kiếm được một khoản kha khá, dẫn con đi nhà hàng. Xuất phát. Ngự Thủy Loan 2106, mật mã 6 số 0. Khóa đã được mở. Kín đáo bí mật, đảm bảo cô của em tuyệt đối không tìm thấy anh. Tồi tàn quá vậy. Hay là bảo người ta dọn dẹp căn hộ 5 phòng ngủ ở thang thần nhất phẩm kia đi. Cậu có bị khùng không vậy? Mẹ tôi chắc chắn đang ở căn hộ đó, chờ tôi. Cậu muốn tôi chui đầu vào dọ sao? Vậy cậu thật sự không định kết hôn với Tô tiểu thư nữa sao? Kết hôn với cô ta? Phí của trời. Anh cũng không cần tự tin như vậy. Tôi là của trời. Phải. Tôi ở ghép với người khác sao? Hiện tại xem ra là vậy. Tên Giang Trình này thuê bao quý khách vừa gọi hiện đang bận. Lục tổng hay là tìm người? Thôi đi, ở ghép với người khác cũng được. Nếu mẹ tôi mà tìm được đến đây thì còn có người giúp đỡ che giấu. Tìm 2 người giúp việc đến đây, dọn dẹp chỗ này một chút. Vâng. Ngài đi đâu? Đi ngủ.
Nhà hàng buffet. Ăn thôi. Alo, Vãn Vãn, đã tìm được bạn cùng phòng mới cho cô rồi. Chiều nay đi xem nhà nhé. Tôi về ngay. Đi thôi, con trai. Hạ Vãn Vãn, con chưa ăn xong. Thoải mái quá. Mẹ ơi, ngày mai chúng ta có thể đi ăn buffet nữa không? Không được, đắt quá. Keo kiệt. Con quên nhiệm vụ hàng đầu của chúng ta bây giờ là gì rồi hả? Mua nhà trong khu vực trường học. Con ở cùng mẹ. Ở đâu con cũng vui. Bớt làm trò này với mẹ đi. Con nói vậy thì ngày mai cũng không được ăn buffet đâu. Có gì đó sai sai. Sai chỗ nào? Sạch bong kim khiết. Mẹ có phải đã dọn phòng rồi không? Không có. Khai thật đi, có phải mẹ có mùa xuân thứ 2 rồi không? Có phải con ăn no rừng mỡ không? Trong phòng ngủ có mùi đàn ông. Con nói là đàn ông trưởng thành. Đừng tưởng con tên là Hạ Lạc khác, là con thành thám tử nhé. Không bắt được con đâu. Ồn ào quá. Bắt được con rồi. Sao bên ngoài còn có trẻ con nữa vậy? Alo, trợ lý. Cậu mau đi đuổi đứa trẻ ở cửa. Đi chỗ khác đi. Bây giờ sao? Cho cậu 10 phút. Vãn Vãn đã về rồi. Cô cứ vào xem nhà đi. Đừng giục nữa, Lục tổng đã vào thang máy rồi. Bạn cùng phòng mới đến rồi. Sao lại là nam? Anh là... Cô chính là chủ nhà phải không? Cả tầng 21 này mà không tìm thấy 2109. Mã ám rồi. Yên là... Bạn cùng phòng của tôi là sếp của anh. Vậy anh ta đâu? Đang nghỉ ngơi. Bảo anh ta ra ngoài cho tôi ngay. Mỗi tháng 1 vạn. Vậy cũng không được. Tôi đang tin rõ ràng rồi mà. Tôi chỉ cần nữa thôi. Anh cho Nam vào đây. Là sao chứ? Nếu Lục tổng tỉnh dậy mà không có nhà để về thì mình tiêu đời mất. Năm vạn. Mẹ đã nói chúng tôi không vì năm đấu gạo mà cúi đầu. Cần chuẩn bị nghi thức chào mừng cho cậu không? Không cần. Ông chủ của chúng tôi bây giờ là thời kỳ đặc biệt, không tiện phô trương. Thời kỳ đặc biệt sao? Trợ lý, đến ngay. Vừa làm gì ở ngoài vậy? Chủ nhà đã về. Mà chuyện cái nhà tôi đã giải quyết xong rồi. Được. Đúng rồi. Người phụ nữ 5 năm trước đó tìm được chưa? Thưa Lục tổng, người phụ nữ có vết bớt trên vai. Chỉ riêng thành phố Tấn Hòa đã có 1782 người. Vậy thì cậu hãy đem 1782 người đó, và với tốc độ tăng trưởng 36 người mỗi ngày, đang tăng lên từng ngày. Bao nhiêu người tôi không quan tâm. Dù sao thì dù cậu có lật tung cả thành phố Tấn Hòa lên cũng phải tìm ra cô ta cho tôi. Lục tổng, 5 năm rồi. Tôi đã tìm 5 năm rồi đấy. Có thể đừng tìm nữa không? Không tìm nữa. Lỡ như một ngày nào đó người phụ nữ đó dẫn theo 5 đứa trẻ đáng yêu trở về thì tôi phải làm sao? Không cần biết. Nhanh chóng tìm. Con trai, nghe gì đấy? Mẹ, chú cùng phòng tình một đêm với người khác. Tình một đêm? Với ai? Nghe rõ chưa? Người phụ nữ đó giống như mẹ, trên vai có một vết bớt. Mà người phụ nữ đó đã sinh 5 đứa con. Sinh 5 đứa lận sao? Chúng ta không được nghe lén người khác nói chuyện, lát nữa bị chú ấy phát hiện đấy.
Mắt kính của tôi. The film was translated and narrated by M Media. Giá như hôm đó mang kính thì cũng chẳng đến nỗi không biết cha của đứa trẻ là ai. Quán cà phê Vọng Hải, mau tới. Ngô Du, người bạn cùng phòng mà cô tìm cho tôi sao lại là nam vậy? Không quan trọng. Bạn thân Hạ Vãn Vãn, Ngô Du. Bây giờ có một đơn hàng lớn, phu nhân của Giang gia muốn một chiếc vòng cổ kim cương độc nhất vô nhị, nhận hay không? Hay là thôi đi. Vãn Vãn, chuyện đó đã qua 6 năm rồi. Lúc đó là Thẩm Mạn đạo nhái thiết kế của cậu, rồi vu oan cho cậu, hại cậu bị đuổi học khỏi Giang Đại. Nếu không thì với tài năng của cậu, chắc chắn đã là nhà thiết kế nổi tiếng của Tấn Hòa rồi. Cậu cũng biết đấy, giới trang sức rất coi trọng danh tiếng và uy tín. Với tôi bây giờ, tôi có một cách hay. Không hổ danh là cậu, Ngô Du. Biến thái. Con trai chủ nhà, con tên gì? Con tên là Hạ Lạc Khắc. Chú hỏi tên thật của con mà. Con tên là Hạ Lạc Khắc. Chú không tin. Đây là bằng chứng. Hạ Băng Bạc. Hóa ra tên thật của con là Hạ Băng Bạc. Trả lại cho con, nhóc con. Con có phải còn một người chị gái tên là Hạ Tuyết, có một người anh trai tên là Hạ Vũ. Chú tưởng ai cũng giống chú. Sinh 5 đứa một lứa. Con đưa cho con. Đây là con đặc biệt, viết cả đêm đó. Tôi liều mạng với chú. Nhãi danh, chúng ta cứ ăn cái này sao? Ba mẹ con đâu? Mẹ con bận làm việc. Ba con. Hạ Vãn Vãn nói không được nói cho người khác. Bà mất rồi, nếu không sẽ bị bắt nạt. Thực ra ba con là thủ phủ Tấn Hoa. Thủ phủ Tấn Hoa? Đó chẳng phải là mình sao? Xem ra phải từ miệng nhóc con này moi chút tin tức rồi. Thật nhớ bữa buffet trưa nay quá. Bò bít tết, sashimi thượng hạng. Alo, trợ lý, anh tìm cho tôi vài đầu bếp Michelin 5 sao. Đến nhà. Chú cùng phòng, ba của chú cũng là thủ phủ Tấn Hòa sao? Món đầu tiên, tôm hùm Úc. Món thứ hai, bít tết thăn lưng bò. Món thứ ba, cá tuyết hấp. Mời dùng. Chú nhỏ, con không phải đang mơ chứ? Chú nhỏ, con nên gọi là anh. Anh Tiểu Thu, em bắt đầu dùng bữa đây. Này nhóc, ba em mấy năm nay có quay lại tìm em không? Nếu anh đã thành tâm thành ý hỏi, vậy em sẽ đại phát từ bi, nói cho anh biết ba em tiêu đời rồi. Ngự Thủy Loan. The film was translated and narrated by M Media. Con trai. Mẹ về rồi. Hạ Lạc Khắc, mấy người vừa nãy là ai vậy? Mẹ chẳng phải đã nói với con không được mở cửa cho người lạ sao? Đó là chú cùng phòng. Mời đầu bếp Michelin đến. Michelin? Đầu bếp? Người này rốt cuộc là ai vậy? Nói hắn giàu có thì hắn lại ở ghép, nói hắn không có tiền thì hắn lại mời đầu bếp. Còn chưa biết bạn cùng phòng mới trông như thế nào nữa.
Có đó không? Tôi đến để cảm ơn. Có ai ở đó không? Thần bí quá. Đồ ăn 16 tệ rưỡi, quay đầu lại thành 65. Đồ lừa đảo, đồ ôn thần lắm chuyện. 1 mét vuông sắp tới tay lại bay mất rồi. Sao cô ta lại biết ý tưởng thiết kế của Alice? Chắc chắn là đạo nhái. Tôi đạo nhái. Kẻ đạo nhái rõ ràng là Thẩm Mạn. Ngọc Lục bảo 3K ra, chắc chắn cũng là đồ ăn cắp. Bị nhà giục cưới cũng là đáng đời anh. Chúc anh tìm được một bà vợ dữ dằn. Đồ lừa đảo xảo quyệt. Hẹn không gặp lại, tên đàn ông tồi tệ. Đừng để tôi gặp lại anh. Đợi đã. Sao lại là anh nữa? Cô theo dõi tôi. Tôi còn thấy xui xẻo đây này. Tránh ra. Cô cứ ấn đi. Cô còn nói không phải theo dõi tôi. Tôi ở cùng tầng với anh. Đúng là xui xẻo 8 đời. Cô rốt cuộc muốn làm gì? Anh có thôi đi không? Tôi ở đây, đây là nhà tôi. Cái gì? Mẹ, 2 người về rồi. 2 người. Con trai, con có biết anh ta sao? Chú ấy chính là chú cùng phòng của chúng ta. Không được, anh không thể ở đây. Dựa vào đâu? Tôi mới thuê căn nhà này. Tiền thuê nhà tôi sẽ tìm cách trả lại cho anh. Dù sao cũng không thể ở đây. Anh làm gì vậy, tên lưu manh? Anh còn nhìn vai tôi. Cái khuyên tai này không phải tập đoàn Lục Thị mẫu mới ra mắt quý sau sao? Lẽ nào bản thiết kế bị lộ? Chuyện là tôi có thể thuê nhà của cô không? Tôi trả gấp đôi tiền thuê. Không được. Mẹ ơi, gấp đôi tiền thuê nhà đó. Gấp đôi cũng không được. Con trai, người này trông không giống người tốt. Nhà mình mẹ quá con côi, sống chung với một người đàn ông không thích hợp. Tôi là người tốt. Người tốt mà lại kéo áo người ta rồi nhìn vai người ta sao? Vừa nãy cô đuổi tôi ra ngoài. Tôi muốn vào trong. Thôi được rồi. Dù sao anh cũng không thể ở đây. Phải nghĩ cách ở lại. Vết bớt trên vai cô ấy không thể chỉ là sự trùng hợp. Còn nữa, bản thiết kế quý tới, sao lại bị do gì được nhỉ? Chuyện là rốt cuộc cần điều kiện gì? Cô mới cho tôi ở đây. Dù điều kiện gì, anh cũng không thể ở đây. Tôi thật là thảm. Tôi tiêu xài hoang phí. Tôi lại không có tiền. Tôi còn chưa tìm được việc. Nhà lại không cho tôi tiền sinh hoạt. Tôi đến tiền ở khách sạn cũng không có. Đều tại tôi quá tốt bụng. Mẹ ơi, chú ấy thật đáng thương. Hay là chúng ta kêu mang chú ấy đi? Nhưng chúng ta, thôi bỏ đi. 2 người không cần kêu mang tôi. 2 người mẹ quá con côi, chẳng có chút cảm giác an toàn nào. Tối nay tôi ngủ ngoài đường vậy. Thôi được rồi. Vậy anh ở đây đi. Cảm ơn chủ nhà, cô đúng là người tốt. Chờ đã. Anh tên gì? Lục Văn Thu. Anh tiểu Thu, mình đi thôi. Khoan đã. Cẩn thận. Hai người làm sao thế? Hạ Lạc Khắc còn nhỏ, nó bị mù màu đỏ xanh, không phân biệt được đèn giao thông. Anh là người lớn mà cũng không phân biệt được sao? Dẫn thằng bé vượt đèn đỏ rất nguy hiểm. Nhưng mà người lớn cũng có thể bị mù màu đỏ xanh mà. Ý của anh là anh cũng mù màu đỏ xanh sao? Hai người cũng có duyên ghê. Mẹ, lát nữa chú cùng phòng, có thể đi cùng chúng ta đến công viên giải trí chơi không? Không được, chú ấy bận lắm. Mẹ đi cùng con nhé. Không sao đâu, tôi rảnh. Tuyệt quá. Công viên giải trí. Cậu không được chơi. Chơi tàu lượn siêu tốc phải có bố mẹ đi cùng. Hạ Lạc Khắc, cậu không có ba. Mẹ cũng là một kẻ nhát gan. Mẹ tôi không phải đồ nhát gan. Vậy thì cậu cũng cút đi, để tôi lên trước. Ba ơi, con trai. Chuyện gì vậy? Ai dám bắt nạt con trai tôi? Đây chẳng phải là đứa trẻ không ai cần trong lớp của các con sao? Tôi không phải là đứa trẻ không ai cần.
Tao mặc kệ mày có ai cần hay không. Hôm nay, cái công viên giải trí này mày không được chơi đâu. Ai bảo con trai tôi không được chơi? Tôi là ba của nó. Anh dựa vào cái gì mà đuổi con trai tôi? Dựa vào cái gì? Con trai tôi là hội viên vàng của công viên giải trí này. Cái thẻ này tôi tốn 50.000 tệ để làm đấy. Anh nói cho tôi biết dựa vào cái gì? Tôi còn là ông chủ của công viên giải trí này nữa đó. Ông chủ ở đây sao? Anh giả vờ với tôi cái gì? Mấy người đến cổng công viên giải trí một chuyến. Lục tổng, thật xin lỗi, đã mang đến cho ngài và gia đình trải nghiệm vui chơi không tốt. Lục tổng, tất cả chỉ là hiểu lầm. Là tôi có mắt như mù. Thằng nhóc thối, còn không mau xin lỗi người ta đi. Tôi không muốn nhìn thấy cái gọi là hội viên vàng này nữa. Vâng, Lục tổng, công ty chúng ta đã liệt 2 cha con họ vào danh sách đen ở 28 công viên giải trí, đưa đi. Lục tổng, con trai. Lục tổng, chúc ngài chơi vui vẻ. Lục tổng đến rồi, chuẩn bị dọn sạch nào. Không, không cần, chúng tôi tự chơi được rồi. Cậu chủ nhỏ, có tấm thẻ kim cương này rồi, cậu có thể không cần phải xếp hàng, chơi thoải mái không giới hạn. Lục tổng, vậy tôi không làm phiền nữa. Mọi người làm việc tiếp đi. Lục tổng, sao họ đều gọi anh là Lục tổng vậy? Chuyện là cô có nhớ lần trước ở bệnh viện người bạn của tôi không? Công viên giải trí này cũng là sản nghiệp của nhà họ. Tôi và anh ấy là bạn thời thơ ấu, vậy nên tôi mượn tên anh ấy dùng một chút. Có chuyện trùng hợp vậy sao? Bạn bè của anh đều lợi hại thế sao? Thằng bạn chí cốt của tôi tài giỏi hơn tôi nhiều. Chú cùng phòng, chú cũng ghê gớm quá rồi đấy. Giá mà ba con cũng lợi hại như chú thì tốt rồi, sẽ không có ai bắt nạt con và mẹ nữa. Đi thôi, chúng ta đi chơi đi. Đi chơi nào. Anh vẫn chưa định ra ngoài tìm việc sao? Tạm thời vẫn chưa có việc. Sao thế? Tôi còn đang đợi anh tìm được việc có tiền thuê nhà để dọn ra ngoài. Vậy cô có công việc nào tốt giới thiệu cho tôi không? Tôi thật sự có đấy. Ngưỡng cửa vào nghề cũng không cao. Cô ta sẽ không định dẫn mình cùng đi trộm bản thiết kế chứ? Vậy cũng tốt, sẽ sớm điều tra ra được bản vẽ bị do gì, rốt cuộc là khâu nào có vấn đề. Anh có muốn thử không? Đi theo tôi. Nào, đội lên. Không đội sẽ bị phạt đấy. Cô muốn dẫn tôi đi đâu? Giao đồ ăn. Cô nói muốn dẫn tôi tìm việc chính là giao đồ ăn sao? Cái này ngưỡng cửa vào nghề thấp. Nếu anh chịu khó một chút, một tháng cũng phải được 6-7 nghìn. Anh đừng nghĩ nghề nghiệp có phân cao thấp. Giao đồ ăn thì có gì không tốt. Lên xe. Không phải. Xe này của cô có an toàn không vậy? Lần trước anh không phải đã ngồi rồi sao? Lần trước tôi là do tình thế bắt buộc. Tôi vì chạy trốn, tôi mới ngồi xe cô. Bây giờ anh là do cuộc sống bắt buộc. Đi không? Không đi tôi tự đi. Gấp cái gì? Ngồi cho vững. Đi thôi. Hôm nay muốn dẫn tôi đến đây giao đồ ăn sao? Công ty này làm sao vậy? Anh sẽ không phải đã nộp hồ sơ ở đây chứ? Nộp hồ sơ cũng không sao. Tôi nghe nói ông chủ của những công ty lớn này đều là biến thái. Anh không đến đây làm việc là chuyện tốt. Ông chủ của những công ty lớn này đều là biến thái. Cô nghe ai nói vậy? Không phải ai cũng nói vậy sao? Đồ ăn của tôi sắp nguội rồi. Hôm nay tôi dẫn anh làm quen với quy trình. Đợi sau này anh biết rồi thì có thể tự giao. Đi thôi. Tập đoàn Lục Thị. Anh không cần thấy giao đồ ăn là mất mặt. Tự mình kiếm tiền thì có gì đâu. Đợi đã. Đứng lại. Ai cho mấy tên giao đồ ăn hôi hám các người? Dùng thang máy của công ty chúng tôi. Bẩn quá đi mất. Đồ ăn tôi giao ở tầng 32. Nếu tôi không đi thang máy mà leo cầu thang thì sẽ quá giờ mất. Cô leo cầu thang giao đồ ăn quá giờ, liên quan gì đến tôi? Bọn giao hàng các người đều như nhau cả. Người nồng nặc mùi hôi. Không hôi mà. Trời ơi, tay của tôi lát nữa phải rửa lại. Dì dọn vệ sinh đâu rồi? Sao vẫn chưa tới? Mau dọn dẹp chỗ này đi. Cảm giác không khí cũng bị ô nhiễm. Hôm nay cô không muốn ăn cơm nữa, phải không? Lục, suy nghĩ kỹ rồi hãy nói. Thiết kế bộ phận. Chu Lệ Lệ.
Hôm nay tôi đến đây chỉ là một người giao hàng thôi, không ngờ trong tòa nhà lại có thể gặp được loại nhân viên văn phòng như cô. Tôi không có ý đó. Xin lỗi, ngài đi trước đi. Xin lỗi, tôi thật sự không có ý đó. Cô ta sao cứ như bị bệnh nặng vậy? Không sao, đừng để ý đến cô ta. Chúng ta đi giao hàng thôi. Cô ta lát nữa sẽ không đánh giá xấu tôi chứ? Yên tâm đi, sẽ không đâu. Lập tức sa thải Chu Lệ Lệ. Bộ phận thiết kế, phong sát toàn ngành, nhân phẩm quá tệ, não lại có vấn đề. Chào Lục tổng. Hai người thấy tôi rất giống Lục tổng của các người sao? Anh với Lục tổng anh minh thần võ của chúng tôi thật sự là quá giống. Quá giống. Hơi giống. Chỉ là hơi giống thôi. Người của tập đoàn Lục Thị sao? Đầu óc cứ như có bệnh vậy. Anh nói sau này nếu tôi vào Lục Thị, tôi sẽ không giống họ chứ? Cô muốn vào tập đoàn Lục Thị sao? Có khả năng nào? Tương lai tôi sẽ là nhà thiết kế trang sức hàng đầu của tập đoàn Lục Thị. Anh cười cái gì? Anh có ý gì? Anh coi thường tôi phải không? Tôi nói cho anh biết, sớm muộn gì cũng có một ngày tổng giám đốc tập đoàn Lục Thị sẽ đích thân cầu xin tôi đến đó. Anh có ý gì? Nước uống miễn phí dành cho nhân viên giao hàng, người dọn vệ sinh. Cầm lấy. Đi thôi. Hạ Vãn Vãn, đây là chỗ công cộng mà. Chưa từng thấy người phụ nữ nào ích kỷ, keo kiệt thực dụng như vậy. Cầm lấy. Cảm ơn nhé. Uống nước. Cầm lấy uống đi. Cảm ơn. Uống nước đi. Cảm ơn nhé. Cầm lấy. Đúng rồi. Sao cô lại đưa nước cho họ? Rõ ràng họ có thể tự lấy mà. Nước để ở đó, họ căn bản không tìm thấy ở đâu. Dù sao tôi giao hàng cũng tiện đường nên đưa cho họ luôn. Cô sẽ không giao hàng mãi chứ? Tôi thấy trước đây cô bán trang sức. Cô có phải muốn vào tập đoàn Lục Thị làm nhà thiết kế trang sức không? Dĩ nhiên rồi. Nhưng mà tôi đang trên đường thực hiện ước mơ thì gặp chút bất trắc, phải hoãn lại rồi. Nhưng mà tôi chưa từng thấy cô vẽ bản thiết kế trang sức nào cả. Này, có ở đây, anh xem. Cô có thấy ghê tởm không hả? Hạ Vãn Vãn cầm khăn giấy đã dùng rồi nhét vào tay người khác. Đây là bản thiết kế của tôi. Anh xem thử đi. Thật sao? Dĩ nhiên rồi. Đây là do cô vẽ sao? Vẽ khi nào vậy? Sao lại vẽ lên cái này? Lúc tôi vừa đi giao đồ ăn, đột nhiên có cảm hứng nên vẽ tạm lên đây. Cái này gọi là nghệ thuật bắt nguồn từ cuộc sống. Thiết kế vòng tay này đủ sức sánh ngang với nhà thiết kế giỏi nhất của tập đoàn Lục Thị. Cô ta thật sự có năng khiếu thiết kế. Không phải cô muốn vào tập đoàn Lục Thị làm nhà thiết kế sao? Cô cứ cầm bản thiết kế này đến đó tìm việc làm, lương tháng ít nhất cũng 2 vạn tệ. Không được. Tôi gặp phải chút khó khăn, nhưng tôi tin tôi nhất định làm được. Chỉ là bây giờ thời cơ chưa chín muồi. Anh cũng biết đấy, ngưỡng cửa của ngành thiết kế trang sức rất cao. Anh xem này, chỉ một viên đá nhỏ xíu này thôi đã 3 vạn tệ rồi. Bây giờ tôi không có tiền, chỉ có thể chờ thêm thôi. Cô muốn viên đá này trong bản thiết kế sao? Những người làm thiết kế trang sức như chúng tôi thấy loại đá quý này đều không thể bước đi nổi. Viên đá này, bây giờ tôi đang từng chút một tiến gần đến ước mơ của mình. Mỗi lần giao một đơn hàng là tôi lại tiến gần hơn đến ước mơ của mình một bước. Cô cũng lạc quan thật đấy. Một viên đá quý, tìm ra nó quá đơn giản. Lục tổng, anh tuyệt đối đừng dễ dàng tin tưởng cô gái lừa đảo đó. Tuy viên đá quý này chỉ đáng giá 6 vạn, nhưng có lẽ cô ta không tệ như chúng ta tưởng. Hơn nữa, bây giờ còn có tôi đang theo dõi cô ta. Anh đừng có tự chuốc lấy phiền phức đấy. Anh nói gì? Không có gì.
Cái gì đây? Anh trông từ đâu ra thế? Trông gì chứ? Từ nhỏ tôi đã dạy dỗ Hạ Lạc Khắc không được lấy đồ của người khác. Anh cũng vậy. Trả lại đi. Thật sự không phải trông đâu. Đại ca, anh có biết viên đá quý này không chỉ có 3 vạn tệ, độ tinh khiết của nó rất tốt, so với đá thông thường chất lượng cao hơn nhiều. Cô cũng tinh mắt đấy, vừa nhìn là biết ngay chính là viên đá nhỏ bên trong này. Ít nhất cũng phải 6 vạn. Anh phải ngồi bóc lịch 10 năm. Anh có biết hay không, tôi phải nói với cô bao nhiêu lần nữa đây? Cái này thật sự không phải trộm về. Tôi mua về. Anh mua. Anh lấy đâu ra tiền mà mua? Anh ngay cả tiền thuê nhà cũng không trả nổi. Tôi chỉ tốn chừng này. 3.000, 300. Trên người tôi lấy đâu ra 3.000? Anh nói anh bỏ ra 300 tệ mua về viên bảo thạch này. Anh không gạt tôi chứ? Tôi không gạt cô. Anh thề đi, anh thật sự không gạt tôi. Mua ở đâu? Chính là ở ven đường Nhân Dân Lộ. Hắn có một số loại đó. Chính là cái sạp nhỏ, cô biết chứ? Ở đó có một cái sạp nhỏ, trên đó toàn là loại này. Toàn bộ sao? Anh dẫn tôi đi xem thử đi. Cô muốn đi xem? Còn chậm trễ, hắn ta chạy mất. Đi cùng tôi, nhanh lên. Tiêu rồi. Mình vừa rồi có phải nói dối hơi quá rồi không? Giang hồ cứu cấp. Bây giờ lập tức mang theo bảo thạch kim cương đến ngã tư Nhân Dân Lộ bày sạp bán rẻ. Tôi lát nữa sẽ đến. Nhanh lên. Lục tổng, anh bảo tôi đi bày sạp bán kim cương, lại còn bán rẻ. Cho tôi mượn cái sạp. Cho tôi mượn một chút thôi mà. Mượn một chút, nhanh lên. Cô xem, tôi không gạt cô chứ? Người ở đó bày sạp mà mặc Âu phục sao? Trang trọng thế. Sao bày sạp mà còn mặc Âu phục? Chẳng chuyên nghiệp chút nào. Việc gấp, thật sự không có thời gian thay đồ. Cái này anh bán hết sao? Bán hết. Cái này bao nhiêu tiền? 3 vạn. Rẻ hơn chút đi. Đều là khách quen. Vậy thì 3.000. Bao nhiêu? 3.000. Mình không phải đang nằm mơ chứ? Cái này rẻ quá. Trời ơi, bao chọn cái sạp này rồi. Giấc mộng làm giàu của Hạ Vãn Vãn mình còn xa vời sao? Sao cô ấy không nói gì? Hay là vẫn còn đắt quá? Vẫn còn đắt quá. Anh xem, hòn đá này của anh nhỏ xíu như vậy, giống như mảnh thủy tinh vàng. Rẻ hơn chút đi. Vậy thì 30. Không phải. Lục Văn Thu, anh trả giá giỏi quá. Cái này bao nhiêu tiền? Cái này 2 vạn. 200. Được rồi, những thứ này tôi lấy hết. Anh mau bán hết rồi dọn hàng đi. Anh về đi. Còn có thể như vậy trực tiếp bớt 2 số không? Cái này quá đỉnh. Thấy anh là khách quen. 200 thì 200 vậy. Cái này bao nhiêu tiền? Cái này 250. Những thứ này. Thôi vậy, những thứ này tôi lấy hết. Ông chủ, gói lại giúp tôi. Bao nhiêu tiền? Cô tính lại xem có vấn đề gì không. Tổng cộng là 12.960. Anh làm sao vậy? Trông không được vui lắm. Không có gì. Tôi chỉ đang nghĩ bán hết đồ rồi là tôi có thể về nhà rồi. Tôi trên có cha mẹ già, dưới có con nhỏ. Có số tiền này tôi có thể cho con tôi đi học, có thể mua thuốc cho mẹ già, còn có thể mua áo bông cho vợ nữa. Anh có mấy đứa con? 2 đứa. Thôi được rồi, những thứ này tôi không cần nữa. Sao tự nhiên lại không cần nữa? Là tôi nói gì sai sao? Những viên đá quý của anh, còn cả giá kim cương, đều tính sai hết rồi. Ví dụ như viên này, giá trị của nó ít nhất cũng phải trên 1.000 vạn, thậm chí còn hơn. Còn cái này nữa, đừng thấy nó nhỏ, nhưng mà chất lượng nó tốt, giá cũng phải 200 vạn đấy. Cái này
Cái này lại càng khó nói. Nó chính là vật triển lãm của buổi đấu giá. Giá cả thế nào cũng phải trên 4.000 vạn. Tất cả đá quý trong giỏ của anh, còn cả kim cương, đều đặc biệt đáng giá. Như này đi, anh lấy điện thoại ra ghi lại. Tôi nói cho anh biết ở đây giá cả đại khái của mỗi viên đá quý và kim cương, để sau này anh khỏi bị người ta lừa nữa. Tôi còn có số liên lạc của một tiệm trang sức, anh ghi lại đi. Đến lúc đó anh có thể mang số trang sức này mang hết đến đó. Vậy những thứ này cô đều không cần nữa sao? Không cần nữa. Tôi mua không nổi. Còn cái này nữa, trả lại cho anh. Cái này đã thanh toán rồi mà. Viên ngọc hải lam này ít nhất cũng phải 6 vạn. Anh không thể bán 300 tệ được. Anh mau mang những thứ này đến tiệm trang sức đi. Cẩn thận trên đường bị cướp. Vậy những thứ này cô đều không cần nữa sao? Nếu anh đi muộn thêm chút nữa, tôi thật sự không nỡ đâu. Tôi đi đây. Đừng nhìn nữa. Có gì hay mà nhìn. Tôi cảm thấy tôi như đang nằm mơ vậy. Bỏ lỡ 100 triệu. Lần này hình như cô thật sự bỏ lỡ 100 triệu rồi. Tiền của tôi, kim cương của tôi, ngọc của tôi mất hết rồi. Vậy bây giờ cô còn muốn kiếm tiền nữa không? Muốn chứ. Nhưng người ta cũng đáng thương lắm. Trên có mẹ già, dưới có con thơ. Thế lúc nãy cô có thể lấy lại viên ngọc bích đó. Tôi đã trả tiền rồi mà. Không được. 300 tệ mua viên ngọc 6 vạn. Đó là lừa đảo. Tôi phải làm gương cho hạ lạc khác của tôi. Không thể để ảnh hưởng tiêu cực đến nó. Nhưng tôi vẫn rất buồn. Không ngờ cô cũng khá chính trực đấy. Tôi cũng không muốn. Tôi muốn kiếm tiền. Vậy bây giờ cô còn muốn vào tập đoàn Lục Thị không? Đâu có dễ vậy. Cũng không khó như cô nghĩ đâu. Cô không phải còn nói là muốn tổng tài tập đoàn Lục Thị đích thân mời cô. Hôm sau, tập đoàn Lục Thị. Hạ Vãn Vãn, sao cô lại đến đây? Nhậm chức. Đây là tập đoàn Lục Thị đấy. Một người thậm chí còn không có bằng tốt nghiệp đại học như cô đến đây ứng tuyển bảo vệ sao? Hay là vệ sinh? Tôi khuyên cô vẫn là đừng tự rước nhục vào thân. Người đang làm, trời đang nhìn. Cô tưởng mấy chuyện bẩn thỉu cô làm năm đó không ai biết sao? Thẩm Mạn, đây là bạn cô sao? Chẳng qua chỉ là một kẻ đạo nhái thôi. Nói dối không biết ngượng. Đến bằng tốt nghiệp đại học cũng không có mà thôi. Năm đó người đạo tác phẩm của người khác chính là cô, không phải tôi. Bây giờ lại học được cách hát nước bẩn lên đầu người khác rồi. Cô hỏi xem có ai tin không? Còn cô, Hạ Vãn Vãn, chỉ xứng đáng mãi mãi chui rúc trong những nơi không thấy ánh sáng, là một kẻ hạ đẳng. Tập đoàn Lục Thị không phải nơi cô nên đến, còn không mau cút đi. Cô ngay cả ý tưởng thiết kế của tác phẩm của mình cũng không nói ra được. Cô không thấy chột dạ sao? Bao nhiêu năm rồi cô vào tập đoàn Lục Thị có thiết kế ra được tác phẩm nào xuất sắc không? Hay nói cách khác, nhà thiết kế Thẩm tài năng cạn kiệt, hết cái để sao chép rồi. Tôi chỉ biết người đưa ra tác phẩm thiết kế là tôi, chứ không phải cô. Tôi không thẹn với lòng. Cô, Hạ Vãn Vãn, chỉ là một kẻ lừa đảo bán đồ trang sức giả, căn bản không xứng xuất hiện cùng một tòa nhà với chúng tôi. Hóa ra là kẻ lừa đảo bán đồ trang sức giả. Không biết lý lịch của cô ta qua được vòng sàng lọc kiểu gì nữa. Không chỉ vậy, đời tư của cô ta rất hỗn loạn, còn mang theo một đứa con không rõ cha là ai. Loại người này không chỉ tâm địa mà con người cũng dơ bẩn. Chúng ta vẫn nên tránh xa ra. Nhỡ đâu lây bệnh gì đó lại khó chữa thì sao? Cô không được sỉ nhục con trai tôi. Thẩm Mạn, hôm nay tôi đến đây chính là để chứng minh năm đó người đạo tác phẩm của người khác chính là cô. Chỉ tiếc là thông tin tuyển dụng của tập đoàn Lục Thị viết rất rõ ràng tốt nghiệp đại học. Cô tốt nghiệp rồi sao? Hay là cô lại lên giường với ai đó nên mới có cơ hội phỏng vấn? Không biết bộ phận nhân sự ai lại có mắt như mù như thế, đến lý lịch cũng không xem cho rõ, lại tuyển một đứa rác rưởi vào đây, còn không mau cút ra ngoài. Hạ Vãn Vãn là do tôi tuyển vào. Lục tổng,
Lục tổng, giờ làm việc. Mọi người làm gì ở đây? Còn không mau quay lại làm việc. Lục tổng, tôi. Vị này là Lục tổng. Lục tổng, chào ngài. Sao anh lại ở đây? Để tôi giới thiệu cho cô chức vụ mới của tôi. Trợ lý đặc biệt của Tổng Giám đốc Tập đoàn Lục Thị. Trợ lý đặc biệt. Sao anh vào được đây? Yêu cầu vào đây rất nghiêm ngặt. Tôi cũng đâu đến nỗi nào, được chứ? Thôi được rồi, tôi cũng đã tìm được việc mới. Tối nay chúng ta về nhà, ăn mừng cho ra trò. Sao lại trùng hợp thế này? Trước khi tan làm, hãy xử lý hết chỗ tài liệu này. Nhiều quá vậy. Nhưng mà cái gì? Hạ Vãn Vãn, đồ đạo nhái như cô, tưởng vào được tập đoàn Lục Thị là chuyện dễ dàng lắm sao? Công ty chúng ta sao lại tuyển cả người đạo nhái vào làm việc chứ? Chắc chắn là đi cửa sau rồi. Cô cứ một mực nói tôi đạo nhái. Cô vào Lục Thị bao nhiêu năm rồi? Có tác phẩm mới nào không? Hay là nói bản vẽ năm đó của cô chính là đạo của tôi? Hình như là từ khi nhà thiết kế Thẩm vào công ty, hình như cô ta chẳng có lấy một tác phẩm tiêu biểu nào. Cô đang nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Chúng ta cá cược đi, xem ai vẽ xong trước bản thiết kế cho quý tới và được chọn. Người thắng ở lại, người thua cút xéo. Được thôi, đồ không biết trời cao đất dày. Cô còn không có tư cách tham gia bình chọn thiết kế nữa là. Tiểu Thu ca, anh giỏi quá. Lẩu bò này thơm quá đi. Còn phải nói. Sao giờ này mẹ em vẫn chưa về? Dây chuyền đẹp quá. Là muốn tặng cho mẹ em sao? Tiểu Thu ca, anh định theo đuổi mẹ em sao? Đừng nói bậy. Đây là quà nhậm chức tặng mẹ em đấy. Hú hồn, anh có nhiều con trai quá, không hợp làm bố em đâu. Anh có mấy đứa con trai chứ? Alo, hôm nay chắc tôi không kịp ăn lẩu với anh rồi. Cô, sao cô mới ngày đầu đi làm mà đã nhiều việc thế rồi? Thẩm Mạn đáng ghét. Cô ta chỉ muốn giao cho tôi cả đống việc để ép tôi nghỉ việc thôi. Vậy được rồi, cô làm xong sớm thì về nhanh nhé. Giúp tôi xử lý một việc. Khoan đã, nhà thiết kế Thẩm, bây giờ cô chưa được tan làm. Lục tổng nói tất cả công việc của Hạ Vãn Vãn đều giao cho nhà thiết kế Thẩm giải quyết. Tại sao vậy? Còn không nhìn ra sao? Lục tổng muốn trọng dụng cô đấy. Cảm ơn anh nhiều lắm, Đường trợ lý. Cô có thể tan làm rồi. Cô lại giở trò gì nữa đây? Tôi không đi. Tôi nói giờ không cần cô nữa. Công việc của cô tôi sẽ giải quyết. Cô còn không mau đi đi. Thật là kỳ quặc. Đó không phải là cà vạt nam sao? Hạ Vãn Vãn lại còn yêu đương nữa chứ? Thằng đàn ông nào bị mù mắt mà lại thích cô vậy? Ngự Thủy Loan, cạn ly. Chúng ta lại cùng tìm được việc làm rồi, lại còn ở cùng một công ty. Thật là trùng hợp. Sau này chúng ta là đồng nghiệp rồi. Được đấy, chúc cô nhận chức vui vẻ. Sao anh lại làm trợ lý tổng tài được vậy? Chức vụ này yêu cầu bằng cấp rất cao đấy. Làm ơn đi, tôi cũng đâu có tệ. Tôi có một món quà muốn tặng anh. Cảm ơn. Tôi rất thích. Mẹ, Tiểu Thu ca cũng có quà tặng mẹ đấy. Đừng. Quà nhậm chức.
Cái này của anh, nước mắt thiên thần, giả y như thật vậy. Anh mua ở đâu vậy? Giống y như thật. Hàng giả. Đúng vậy. Đây chính là nước mắt thiên thần, bảo vật cấp bậc điện thờ. Hàng thật phải mấy triệu đấy. Anh chỉ là một trợ lý mới vào làm, lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Cô cũng tinh mắt đấy chứ. Mà này, cô biết nước mắt thiên thần, cô đã từng thấy nó chưa? Tất nhiên rồi. Tôi học thiết kế trang sức mà. Tuy chỉ gặp một lần, nhưng tôi vẫn nhớ được nhờ trí thông minh của mình. Có thể chỉ gặp một lần mà đã nhớ được nước mắt thiên thần trông như thế nào, luôn nhớ mãi không quên. Cô ta thật sự rất có năng khiếu. Phải ăn nhanh thôi. Ăn xong rồi, tôi còn phải về công ty tăng ca nữa. Tôi cá với Thẩm Mạn. Úy tới. Cuộc bình chọn thiết kế, tôi sẽ thắng cô ta. Cô nói gì? Úy tới. Cuộc bình chọn thiết kế ấy, cô không biết sao? Cái đó, trợ lý thiết kế là không được tham gia tuyển chọn. Cái gì? Thẩm Mạn này, cô ta chắc chắn đã biết từ trước rồi, cố tình hãm hại tôi. Nhưng mà cũng không phải hoàn toàn không có cách nào. Đúng rồi. Cô có chuẩn bị sẵn cảm hứng thiết kế nào chưa? Cô không sợ tôi tiết lộ bản thiết kế của cô ra ngoài sao? Đây chỉ là một bản phác thảo, ý tưởng thiết kế của tôi thôi. Được, để tôi xem nào. Nét vẽ của cô được đấy. The film was translated Cũng không tệ. and narrated by Media. Còn dùng Hoàng Ngọc làm điểm nhấn. Anh còn biết thiết kế trang sức nữa sao? Biết sơ sơ thôi. Tập đoàn Lục Thị, cô nghe nói chưa? Lần này bản vẽ thiết kế được chọn, toàn bộ nhân viên công ty đều có thể tham gia. Thật sao? Toàn bộ tham gia thì đã sao? Có vài người không có thiên phú, có làm thế nào cũng chỉ là lãng phí thời gian. Chúng ta cứ chờ xem. Thật là kỳ quặc. Đây chẳng phải là cà vạt Hạ Vãn Vãn mua sao? Lục tổng từ trước đến nay trang phục đều là hàng đặt may riêng. Hai người này chẳng lẽ có quan hệ gì sao? Cô còn việc gì không? Lục tổng là trợ lý thiết kế mới đến. Hạ Vãn Vãn, tôi xem sơ yếu lý lịch của cô ta có tiền án đạo nhái. Cô muốn nói gì? Lục tổng, tôi và Hạ Vãn Vãn này tốt nghiệp cùng một trường đại học. Tôi khá hiểu cô ta, đời sống riêng tư khá hỗn loạn. Tôi nghe nói cô cùng cô ta tham gia cuộc thi tuyển chọn. Nếu lần này cô thất bại, nhà thiết kế Thẩm, tôi thật sự phải nghi ngờ năng lực của cô. Tôi đương nhiên sẽ không thua. Lục tổng, cà vạt của anh khá đặc biệt. Mới đổi sao? Không giống phong cách thường ngày của anh. Đẹp không? Khá đặc biệt. Nhưng màu này khá hợp với anh. Là bạn gái tặng sao? Đi làm việc đi. Cái cà vạt hôm qua cô tặng ai rồi? Liên quan gì đến cô? Nếu Hạ Vãn Vãn thật sự có quan hệ gì với Lục tổng thì bây giờ cô ta cũng không đến mức chỉ là một trợ lý thiết kế. Chẳng lẽ mình đã nghĩ nhiều rồi? Cô lại muốn sao chép tác phẩm của tôi nữa hả? Cô nói linh tinh gì vậy? Tôi chỉ muốn xem cô trong giờ làm việc có lười biếng không thôi. Nếu thật sự để Hạ Vãn Vãn tham gia cuộc thi tuyển chọn, nhỡ đâu. Không được, tuyệt đối không thể để cô ta có cơ hội này. Lần này nhất định phải cẩn thận, tuyệt đối không thể để Thẩm Mạn sao chép nữa. Lục tổng, bản vẽ này nhà thiết kế của công ty đã nghĩ rất nhiều cách, vẫn không cứu được. Nếu bản vẽ này không thể giao đúng hạn thì dự án của chúng ta sẽ đổ bể. Sao anh vẫn chưa ngủ? Tôi xem thử. Cô có ý kiến gì? Tôi thấy hơi tiếc. Tôi có thể sửa lại không?
Liệu cô ấy có phải là người phụ nữ 5 năm trước không? Anh nhìn tôi làm gì? Hạ Vãn Vãn, cô được đấy. Đó là điều đương nhiên. Cô đã giúp tôi một việc lớn. Nếu bản thiết kế này được chấp nhận, cô sẽ nhận được một khoản tiền thưởng hậu hĩnh. Thật sao? The film was translated and narrated by M Media. Alo, sếp. Người phụ nữ mà ngài bảo tôi tìm cách đây 5 năm, cuối cùng cũng đã tìm thấy. Cái gì? Cậu không phải nói là ở Tấn Hoa có 1782 người phụ nữ có vết bớt trên vai sao? Sếp, ngài còn nhớ chiếc kính ngài đưa cho tôi trước đây không? Tôi dựa vào 2 điều kiện này, đồng thời điều tra. Cuối cùng, chỉ có một người đồng thời đáp ứng cả 2 điều kiện. Là ai vậy? Xa tận chân trời, gần ngay trước mắt. Chính là Hạ tiểu thư. Cái gì? Cô ấy bao nhiêu năm rồi? Chẳng lẽ quên mình rồi sao? Tại sao cũng không đến tìm mình? Vậy là Hạ Lạc Khắc là con trai mình. Lục Văn Thu, cây bút của tôi có phải đánh rơi ở chỗ anh không? Lục Văn Thu. Thôi bỏ đi. Đây chẳng phải là chiếc kính của mình 5 năm trước sao? Chẳng lẽ Lục Văn Thù chính là người đàn ông 5 năm trước? Anh ta lại là ba của Hạ Lạc Khắc. Anh ta có phải đã phát hiện ra điều gì rồi cố tình ở lại đây? Chẳng lẽ cô làm gì trong phòng tôi vậy? Tôi đến tìm cây bút tôi đánh rơi hôm qua. Hạ Vãn Vãn. Hạ Vãn Vãn. Làm gì thế? Sắc mặt sao lại kém vậy? Không được, anh ta vốn đã có nhiều người tình rồi. Hạ Lạc Khắc nói anh ta có 5 đứa con riêng. Loại người tình trường phức tạp. Trang hoa này vẫn nên tránh xa một chút. Không thể để anh ta biết Hạ Lạc Khắc là con trai anh ta. Bây giờ anh đã có công việc ổn định rồi, thu nhập cũng khá. Có phải nên chuyển ra ngoài rồi không? Tại sao? Hạ Vãn Vãn, cô muốn đuổi tôi đi sao? Tôi có thể trả tiền thuê nhà mà. Anh là đàn ông con trai ở đây, vẫn là không tiện. Cùng chung sống dưới một mái nhà ở lâu, nếu anh ta phát hiện ra Hạ Lạc Khắc là con trai anh ta, nếu đi rồi mình còn làm sao điều tra rõ ràng được Hạ Lạc Khắc có phải con trai ruột của mình không? Anh ta có phải người phụ nữ vô lương tâm này lại chẳng quan tâm gì chuyện 5 năm trước cả? Tóm lại, nhất định phải đuổi tôi đi sao? Tại sao đuổi anh ta đi? Trong lòng mình vẫn còn chút không nỡ. Anh ta muốn ở lại, chỉ càng gây thêm rắc rối. Mình không thể mềm lòng. Thẻ này không có mật khẩu. 50 vạn. 50 vạn. Ý anh là anh muốn dùng 50 vạn để mua chuộc tôi, chỉ để được ở lại đây. Bản thiết kế mà lần trước cô sửa giúp tôi, người ta đã thông qua rồi. Ông chủ nhà người ta, ông chủ nói 50 vạn này là tiền thưởng. Đồ ngốc, dẫn theo con trai sống khổ sở cũng không đến tìm mình chịu trách nhiệm sao? Thẻ này thật sự có 50 vạn. Hay quá. Vậy thì cô ra ngoài đi, tôi đi thu dọn hành lý, anh không cần đi nữa. Tại sao? Chỉ 50 vạn đã mua chuộc được cô rồi sao? Không phải, nhà trong khu trường học ở trung tâm thành phố tôi đã gom đủ tiền đặt cọc rồi. Hạ Lạc Khắc sắp vào tiểu học rồi, đến lúc đó có nhà rồi. Anh chính là thần tài của tôi, sao tôi có thể đuổi thần tài đi được chứ? Con trai mình không thể học ở trường tôi tan được, phải nghĩ cách thôi. Vậy hôm nay cô còn muốn đi xem nhà trong khu trường học không? Tôi cũng đang có ý đó. Trời ơi, bây giờ thời buổi này ai còn dám trên đường giúp người nữa, lỡ bị tống tiền thì khóc cũng không có chỗ mà khóc.
Vậy thì vẫn nên đi nhanh thôi, người phụ nữ này chắc cũng không sống được nữa. Dì ơi, dì không sao chứ? Dì đừng lo, cháu giúp dì gọi cấp cứu. Alo, xin chào, 120 phải không? Ở đây có người bị ngất xỉu. Được. Không sao rồi dì ơi, cháu đỡ dì dậy. Lục tổng, không hay rồi, phu nhân bị tai nạn xe, bây giờ vẫn còn ở bệnh viện. Cậu nói gì? Mau đưa tôi đến bệnh viện. Buổi họp chiều nay, Trương Tuyết bên đó chủ trì. Vâng. Cô gái, cô là ân nhân cứu mạng của tôi đấy. Lát nữa để con trai tôi cảm ơn cô cho đàng hoàng. Cô tên gì vậy? Dì cứ gọi cháu là Vãn Vãn. Cháu thấy gì bây giờ cũng không có gì đáng ngại nữa rồi. Hay là cháu đi trước nhé. Giá mà thằng con trai hư hỏng nhà mình có thể cưới được một cô gái tốt bụng, hiểu chuyện như vậy thì tốt biết mấy. Cô gái, cô chưa có bạn trai phải không? Cháu chưa có bạn trai, nhưng cháu có một đứa con trai. Có con trai tốt đấy, chứng tỏ cháu là một người mẹ có trách nhiệm đấy. Con trai gì cũng chưa có bạn gái, làm gì rất phiền não. Hay là lát nữa hai người làm quen với nhau, con trai gì trông cũng được. Gì, tùy tính tình nó. Cháu sắp muộn làm rồi. Nếu cháu còn không đi thì cháu mất cả tháng lương đấy. Thế này đi, chúng ta sau này hữu duyên gặp lại, được không? Cô gái, tạm biệt. Mau về công ty, chiều nay còn phải bình chọn thiết kế nữa. Cô gái tốt biết bao. Lục Văn Thu, con không tìm được bạn gái cũng là đáng đời. Lề mề. Mẹ không sao chứ? Giá mà con đến sớm hơn một chút thì tốt rồi. Cô gái vừa cứu mẹ, đẹp gái lại tốt bụng, con cưới cô ấy là vừa. Không phải lúc trước mẹ nói bảo con cưới cái cô Tô Thi Thi sao? Tô Thi Thi đó không phải con không thích sao? Vậy thì đổi người khác thôi. Con ra nông nỗi này rồi thì đừng có xe duyên bừa bãi nữa. Cô gái lúc nãy thật sự rất tốt. Hơn nữa đã có con trai rồi, chắc chắn là một bà mẹ đơn thân có trách nhiệm. Cũng không biết là tên khốn kiếp nào phụ bạc cô ấy. Hạ Vãn Vãn, cô tưởng có thể tham gia cuộc thi là cô chắc thắng sao? Cô vĩnh viễn không thắng được tôi. Hạ Vãn Vãn, cô cứ chờ đấy. Tôi nhất định sẽ đuổi cô ra khỏi tập đoàn Lục Thị. Cô làm gì đấy? Tôi có làm gì đâu. Tôi chỉ tình cờ đi ngang qua đây thôi. Mọi người có thể xem qua tác phẩm thiết kế tôi mang đến. Đây là bản thiết kế của tôi. Vậy thì trên đây chính là tác phẩm thiết kế tôi mang đến. Thẩm Mạn, bao nhiêu năm rồi, sao cô vẫn hèn hạ như vậy? Cô lại ăn cắp bản thiết kế của tôi. Hạ Vãn Vãn, cô không có bằng chứng, nói bậy bạ gì vậy? Cô dựa vào đâu mà nói tôi đạo nhái thiết kế của cô? Tôi lấy bản thiết kế của cô khi nào? Lúc nãy cô lén lút ở chỗ làm việc của tôi, lấm la lấm lét. Không phải cô thì còn ai vào đây nữa? Bản thiết kế này là tôi lấy ra trước. Có bản lĩnh thì cô lấy bản thiết kế của cô ra cho mọi người xem. Nếu giống của tôi là cô đạo nhái của tôi, chứ không phải tôi đạo của cô. Tôi nghe nói trước đây Hạ Vãn Vãn đã từng đạo nhái thiết kế của Thẩm Mạn. Không ngờ vẫn chứng nào tật nấy. Loại người này sao lại vào được công ty? Chẳng lẽ là có quan hệ? Hạ Vãn Vãn là Thẩm Mạn lấy bản thiết kế ra trước. Cô có bằng chứng gì chứng minh bản vẽ này là của cô? Tôi có thể nói rõ ý tưởng thiết kế này, bản thiết kế này là của tôi. Tôi đương nhiên cũng có thể nói ra ý tưởng thiết kế. Đã 5 năm rồi, cô thật sự nghĩ rằng tôi không hề có chút tiến bộ nào sao? Tôi còn có nhân chứng. Có người có thể chứng minh bản vẽ này là do tôi vẽ. Nhân chứng gì? Trợ lý của Lục tổng. Ý cô là chắc? Tên tiếng Anh của anh ấy là chắc? Phải. Đợi đã. Nếu trợ lý tổng giám đốc
Giúp cô ta thì sao? Tôi và anh ấy không bà con thân thích gì cả. Tại sao anh ấy phải giúp tôi? Tôi sẽ gọi điện thoại ngay bây giờ, hỏi rõ trợ lý. Nếu anh ấy có thể làm chứng cho việc này, vậy thì Hạ Vãn Vãn, cô vô tội. Chắc anh đã thấy bản thiết kế của Hạ tiểu thư chưa? Bản thiết kế của Hạ tiểu thư không có. Được rồi, vậy thì không sao. Hạ Vãn Vãn, cô nghe thấy rồi chứ? Trợ lý tổng tài nói là không thấy. Cô còn nói bản thiết kế này là của cô sao? Không đúng. Giọng người vừa nãy không giống Lục Văn Thu. Tổ trưởng, Lục tổng, tổng cộng có mấy trợ lý vậy? Hạ Vãn Vãn, cô đừng có giỡn mặt với tổ trưởng. Cô định bắt tổ trưởng tìm hết tất cả trợ lý của tổng tài cho cô sao? Đủ rồi, Hạ Vãn Vãn, cô ra ngoài trước đi. Kết quả bình chọn thiết kế, cô thất bại rồi. Không phải, Hạ Vãn Vãn, có chơi có chịu. Bây giờ cô lập tức cút khỏi công ty. Bản vẽ này là do tôi vẽ. Tất cả bản phác thảo thiết kế tôi đều giữ lại. Hạ Vãn Vãn, xem ra cô không chỉ đạo nhái bản thiết kế của tôi, mà cả bản phác thảo của tôi cô cũng không tha. Tôi nói lại lần nữa, tôi không đạo nhái. Lục Văn Thu, anh ấy có thể làm chứng cho tôi. Cô ta nói, không lẽ là Lục tổng sao? Lục Văn Thu. Hạ Vãn Vãn, cô có biết Lục Văn Thu là ai không? Cô dám tìm anh ta? Anh ấy là tổng giám đốc tập đoàn chúng ta. Ý cô là Lục Văn Thu là tổng giám đốc tập đoàn Lục Thị. Hạ Vãn Vãn, cô có bị ngốc không vậy? Cô đã vào tập đoàn Lục Thị rồi mà cô lại không biết tên của tổng giám đốc sao? Lục Văn Thu, tại sao Lục Văn Thu lại lừa mình? Hạ Vãn Vãn, cút khỏi công ty ngay lập tức. Tập đoàn chúng tôi tuyệt đối không chấp nhận một nhà thiết kế đạo nhái. Tổ trưởng, nếu Lục Văn Thu là tổng giám đốc tập đoàn Lục Thị, thì anh ấy có thể làm chứng cho tôi. Vừa nãy cô nói trợ lý tổng tài có thể làm chứng cho cô, một trợ lý tổng giám đốc chưa đủ. Bây giờ lại nói Lục tổng có thể làm chứng cho cô. Cô muốn tổ trưởng tìm hết tất cả mọi người cho cô sao? Không cần xác thực bất kỳ ai. Tôi chính là người làm chứng cho cô ấy. Anh là Lục tổng. Tại sao anh lại lừa tôi? Chuyện động trời. Hạ Vãn Vãn, không lẽ quen Lục tổng thật sao? Hạ Vãn Vãn trông không giống đang diễn. Xin lỗi, chuyện này tôi sẽ giải thích sau. Tôi đến để chứng minh cô trong sạch. Lục tổng còn xin lỗi cô ấy nữa. Không lẽ họ thật sự quen biết nhau? Lục tổng, cô chắc cô còn muốn tiếp tục nói dối chứ? Lục tổng, anh không thể vì anh quen biết Hạ Vãn Vãn, hoặc là anh với Hạ Vãn Vãn là quan hệ nam nữ thì anh vu oan cho tôi chứ? Cô nói bậy bạ gì vậy? Tôi và Lục tổng không phải quan hệ nam nữ, còn nói không phải quan hệ nam nữ. Cà vạt mà Lục tổng đeo trước đây đều là đồ đặt riêng, mấy vạn tệ một cái hàng rẻ tiền. Mấy trăm tệ mà cô tặng anh ấy vẫn đeo đi làm đấy thôi. Ra là Lục tổng vẫn còn đang yêu đương bí mật sao? Lục Văn Thu, là anh không giữ tôi. Sau hôm nay tôi chắc chắn không thể ở lại tập đoàn Lục Thị được nữa. Nhưng anh đã kiên quyết giúp Hạ Vãn Vãn rồi thì đừng trách tôi. Lục tổng, tôi biết anh ở công ty một mình một cõi, nhưng anh cũng không thể vì Hạ Vãn Vãn mà vu oan cho tôi chứ. Hạ Vãn Vãn sẽ không phải thật sự là bạn gái của Lục tổng chứ? Vậy chẳng phải cô ta là bà chủ sao? Khó trách kinh nghiệm kém mà vẫn có thể vào được. Vậy thì còn gì là công bằng nữa? Lục tổng, có phải sau này anh còn muốn vì Hạ Vãn Vãn mà nói cả phòng thiết kế của chúng tôi đều là đạo nhái không? Bây giờ cô hắt nước bẩn lên người tôi, bôi nhọ tôi. Cô thật sự nghĩ tôi không có bằng chứng sao? Lục tổng, dữ liệu video giám sát đã được sao chép rồi. Phát ra để mọi người cùng xem. Quả nhiên là Thẩm Mạn, còn luôn miệng nói là Hạ Vãn Vãn đạo nhái của cô. Thật sự là đổi trắng thay đen. Cái này sao lại có thể có camera giám sát được? Sao lại không thể có camera giám sát? Cô nghĩ chuyện cô làm 5 năm trước không ai biết sao? Lục tổng, anh hiểu lầm rồi. Tôi không có. Thẩm Mạn 5 năm trước đã bắt đầu đạo nhái rồi. Khó trách những năm nay chỉ có lúc cô ta mới vào làm tác phẩm mới coi được. 5 năm nay vẫn không có tác phẩm mới nào ra mắt. Kẻ đạo nhái là cô ta. Vậy mà còn dám hắt nước bẩn lên đầu người khác. Thật sự là quá ghê tởm. Chúng ta lại coi loại người này là bạn bè. Lục tổng, tôi không có. Chuyện 5 năm trước tôi đã điều tra rõ ràng rồi. Bằng chứng rành rành. Thẩm Mạn, tôi thật không ngờ cô lại là loại người như vậy. Hạ Vãn Vãn, tôi xin lỗi cô, là tôi hiểu lầm cô. Kết quả cuộc bình chọn lần này đã có rồi.
là tác phẩm của cô. Cô là một nhà thiết kế xuất sắc. Thông báo xuống dưới. Phong sát thẩm mạn toàn ngành. Lục tổng, ngài không thể đối với tôi nhẫn tâm như vậy. Thẩm tiểu thư, mời cô bây giờ lập tức thu dọn đồ đạc, rời khỏi công ty. Tôi không đi. Tôi không rời khỏi công ty. Tôi không đi. Tôi xin tuyên bố, Hạ Vãn Vãn là nhà thiết kế trang sức mới của công ty chúng ta. Cảm ơn. Lục tổng. Còn chẳng có một nụ cười. Vẫn còn giận tôi sao? Trách tôi giấu cô. Sao anh lại lừa tôi? Anh rõ ràng giàu có như vậy, tại sao lại ở nhà tôi? Chẳng lẽ anh ấy biết thân phận của Hạ Lạc Khắc, muốn cướp Hạ Lạc Khắc đi sao? Không được, mình tuyệt đối không thể để anh ấy cướp Hạ Lạc Khắc đi. Cô có phải quên rồi không? Chuyện 5 năm trước, anh ấy sẽ không thật sự biết Hạ Lạc Khắc là con trai anh ấy chứ? Hạ Vãn Vãn, tôi có thể chịu trách nhiệm cho chuyện 5 năm trước. Tôi không cần anh chịu trách nhiệm. Tôi và Hạ Lạc Khắc hai người sống rất tốt. Hơn nữa, Hạ Lạc Khắc không phải con trai anh. Cái gì? Hạ Lạc Khắc không phải con trai tôi. Vậy nên mấy hôm trước anh đối xử với Hạ Lạc Khắc tốt như vậy chính là vì anh nghĩ nó là con trai anh. Xin lỗi Lục tổng, đã để ngài thất vọng rồi. Hạ Lạc Khắc là con trai của bạn trai cũ của tôi. Cho dù Hạ Lạc Khắc không phải con trai tôi thì em cũng là người 5 năm trước đó chứ. Chuyện đã qua rồi. Lục tổng sẽ không còn đối với chuyện năm đó nhớ mãi không quên chứ? Hạ Vãn Vãn, nếu tôi nói những năm nay tôi vẫn luôn tìm em thì sao? Em có thể cho tôi một cơ hội không? Để tôi làm bạn trai em. Vừa rồi đi vào chính là vị hôn thê của tổng tài Tô tiểu thư sao? Thật có khí chất. Hơn nữa nhìn là biết rất giàu có. Với Lục tổng nhà ta thật sự là một cặp trời sinh. Đúng vậy. Hạ Vãn Vãn, đừng có mơ mộng chuyện không thực tế nữa. Vịt con xấu xí sẽ không biến thành thiên nga trắng đâu. Nếu để Lục Văn Thù biết được Hạ Lạc Khắc là con trai anh ấy, chỉ càng khiến mọi chuyện phức tạp hơn. Mẹ, sắp được nghỉ rồi. Định dẫn con đi du lịch sao? Không có. Hạ Lạc Khắc, chúng ta chuyển đến thành phố khác sống được không? Tại sao? Mẹ định bỏ trốn sao? Mẹ có phải làm sai chuyện gì không? Mẹ không làm sai chuyện gì cả. Hạ Lạc Khắc, con hãy đi dọn dẹp đồ đạc của mình. Mang ít thôi, càng nhanh càng tốt. Hôm nay chúng ta sẽ đi. Hôm nay đi luôn sao? Máy bay 2 giờ chiều. Đi đi. Mẹ, vậy chúng ta còn quay lại không? Không chào tạm biệt anh tiểu thủ sao? Thôi đi, sau này có duyên sẽ gặp lại. Anh tiểu thu, anh về rồi sao? Em vội vàng như vậy sao? Muốn đưa Hạ Lạc Khắc đi sao? Em sợ anh tìm em đến vậy sao? Lục Văn Thù, Hạ Lạc Khắc không phải con trai anh. Tôi cũng không có quan hệ gì với anh. Hạ Lạc Khắc thật sự không phải con trai anh sao? Cho dù nó thật sự không phải con trai anh cũng có thể đối xử tốt với nó như con ruột. Anh tiểu thu, anh muốn làm cha em sao? Hạ Lạc Khắc, em có thích anh tiểu thu không? Nhưng anh đã có 5 đứa con trai rồi. Anh muốn em làm con trai thứ 6 của anh sao? Anh lấy đâu ra 5 đứa con trai? Chính là lúc anh mới đến, em nghe anh gọi điện thoại. Cái gì mà sinh năm? Đó chẳng phải là con trai anh sao? Hiểu lầm rồi. Anh chỉ có mình em là con trai. Hạ Lạc Khắc là con trai tôi, không liên quan gì đến anh. Chắc chắn không liên quan gì đến anh sao? Nó giống anh, đều bị mù màu đỏ xanh. Nó giống anh, đều bị dị ứng thịt cua. Cho dù nó là con trai anh, bao nhiêu năm nay anh đã làm tròn trách nhiệm và nghĩa vụ của một người cha chưa? Hơn nữa, anh sắp đính hôn với người phụ nữ khác rồi. Mẹ, anh ấy là cha con thật chứ? Không phải. Nhưng mà lúc nãy, điều anh quan tâm bây giờ không phải thân phận của Hạ Lạc Khắc. Anh chỉ muốn em cho anh một cơ hội. Vãn Vãn, anh không có người phụ nữ khác, cũng không có vị hôn thê, chỉ có em. Anh đừng đến làm phiền cuộc sống của chúng tôi nữa. Vậy em có thể hứa với anh 2 người tạm thời đừng đi vội không? Cho anh một cơ hội.
Hơn nữa Hạ Lạc Khắc nó sắp vào tiểu học rồi. Em cũng không muốn nó phải nay đây mai đó. Anh hứa với em, anh sẽ không cướp Hạ Lạc Khắc khỏi em. Anh Tiểu Thụ, anh vẫn nên về trước đi. Mẹ còn có em nữa mà. Hạ Lạc Khắc, con đã lớn rồi, là một tiểu nam tử Hán rồi. Con phải nhớ bảo vệ mẹ thật tốt. Anh sẽ quay lại đón hai người. Mẹ, anh Tiểu Thụ là ba của con thật sao? Hạ Lạc Khắc nguyện ý cùng ba sống cùng nhau không? Con muốn ba mẹ sống cùng nhau. Nếu mẹ không muốn, con chỉ ở cùng với mẹ thôi. Dì có biết không, hôm qua con đến công ty, Văn Thù lại dây dưa không rõ với một nữ nhân viên có con rồi. Còn vì nữ nhân viên đó mà đuổi hết cả thiết kế của công ty anh ấy. Cái gì? Văn Thù điên đến vậy sao? Con cũng không ngờ lại hoang đường đến thế. Không thể để anh ấy hồ đồ như vậy được. Thi, dì thấy chuyện hôn sự của cháu và Văn Thù thôi bỏ đi. Hai đứa hình như cũng không hợp nhau lắm. Dì, chúng cháu không hợp nhau chỗ nào? Dì, có người khác để chọn rồi đúng không? Dì rất thích cháu, nhưng cháu với Văn Thù quen nhau đã lâu, mà hai đứa vẫn không có tình cảm. Tuổi cháu cũng không còn nhỏ nữa. Dì không thể để thằng nhóc đó làm lỡ dở cháu mãi được. Không phải đâu dì, cháu và Văn Thù có tình cảm với nhau. Chắc chắn là nữ nhân viên kia dở trò. Còn có nữ nhân viên vô liêm sỉ như vậy sao? Đã có chồng có con rồi, còn dây dưa với Văn Thù. Bây giờ loại đàn bà có tâm địa xấu xa nhiều lắm. Dì ơi, dì đi với cháu xem sao. Hoang đường, hôm nay dì phải xem con đàn bà này là thần thánh phương nào. Hạ Vãn Vãn, cô là mẹ đơn thân thì có tư cách gì mà đấu với tôi? Còn muốn cướp đàn ông của tôi nữa, mơ tưởng hão huyền. Này Hạ Vãn Vãn, hay là cô ra ngoài tránh đi. Lão phu nhân đến rồi, chắc chắn là đến tìm cô gây sự đấy. Không phải sao, còn dẫn theo vị hôn thê của Lục tổng đến nữa kìa. Đến đây chắc chắn là vì chuyện hôm qua, để lão phu nhân biết được rồi. Tôi làm chuyện ngay thẳng, tại sao phải trốn? Kỳ lạ, hay cho cô làm chuyện ngay thẳng. Hạ Vãn Vãn, sao cô vừa đến đã đánh người vậy? Cô Hạ Vãn Vãn, cô còn biết xấu hổ không hả? Bản thân cô đã kết hôn sinh con rồi, còn câu dẫn vị hôn phu của người khác, tiêu rồi. Hạ Vãn Vãn tiêu đời rồi. Lục phu nhân này còn dẫn theo cả vị hôn thê của Lục tổng đến tận cửa rồi. Cô nói Hạ Vãn Vãn và Lục tổng là đang qua lại bình thường sao? Ai mà biết được, trông không giống lắm. Chắc chắn là có quan hệ mờ ám gì đó. Cô đang qua lại với con trai tôi sao? Nó có thích cô không? Dì là lần trước dì đã muốn giới thiệu con với con trai dì rồi. Không ngờ chúng ta lại có duyên như vậy, gặp lại nhau nhanh vậy. Lục tổng là con trai của dì sao? Phải rồi, con là ân nhân cứu mạng của dì. Cùng con trai dì, nó là một cặp trời sinh. Hơn nữa, bây giờ nó vì con không phân biệt phải trái, vậy thì càng hợp rồi. Không có đâu gì, Lục tổng không vì con mà không phân biệt phải trái. Đây là chuyện tốt mà, chứng tỏ nó mê con rồi. Chuyện này là sao? Hạ Vãn Vãn, sao đến cả Lục phu nhân cũng biết? Phu nhân còn nói Lục tổng và Hạ Vãn Vãn là một cặp trời sinh. Chẳng lẽ hai người họ thật sự là một đôi? Phu nhân, dì thật sự hiểu lầm rồi. Tôi và Lục tổng không có gì cả. Dì hiểu, dì là người từng trải, đều hiểu cả. Không phải đâu dì, dì thật sự hiểu lầm. Con và Lục tổng thật sự không có gì cả. Người trẻ trước mặt dì còn ngại ngùng. Như vậy đi, con nói với dì. Không, con nói với mẹ. Sính lễ muốn bao nhiêu tiền, hôm sau mẹ sẽ đi hỏi cưới. Không phải dì đến đây không phải là để giúp con sao? Sao dì lại đi giúp người ngoài? Người ngoài gì chứ? Con phải hiểu chuyện một chút. Cô ấy là ân nhân cứu mạng của dì. Vậy con thì sao? Tôi nha đầu, con nghe dì nói. Cái đồ Văn Thù kiệm lời đó không hợp. Thế này đi, lần sau dì sẽ giới thiệu cho con chàng trai khác chắc chắn hợp với con. Không phải. Mẹ có gì thì cứ nhắm vào con, đừng nổi giận với cô ấy. Hôm nay không phải con đi công tác sao? Sao lại đột nhiên về nhà? Con là vì cô ấy sao? Thôi được rồi, chuyện hôn sự của hai đứa mẹ đồng ý. Hôm sau sẽ đi hỏi cưới. Mẹ đồng ý rồi. Vãn Vãn là cô gái tốt như vậy, lỡ mất cơ hội này sẽ không tìm được nữa đâu. Lúc đó mẹ bị tai nạn xe, nếu không phải có cô ấy, mẹ có thể đã mất mạng rồi. Cảm ơn mẹ. Bà chủ của chúng ta sắp đổi người rồi sao? Đương nhiên rồi, Lục tổng và Hạ Vãn Vãn đã đến mức bàn chuyện cưới xin rồi. Số Hạ Vãn Vãn cũng tốt thật đấy. Có ai hỏi ý kiến của tôi chưa? Dì ơi, Hạ Vãn Vãn không thể lấy Văn Thù được, cô ta đã có con rồi. Chẳng lẽ muốn để cô ta mang theo con trai? Vãn Vãn bao nhiêu năm nay tự mình nuôi con, chứng tỏ cô ấy là một người mẹ có trách nhiệm. Không phải đâu,
Đứa bé đó không phải con của Lục gia. Đến lúc đó còn phải chia tài sản của nhà họ Lục nữa. Nhà chúng tôi có nhiều tiền lắm. Nuôi thêm một đứa trẻ, chia thêm một phần tài sản cũng chẳng sao. Lục tổng còn thiếu con gái sao? Tôi đi làm con gái cho Lục tổng, làm cháu gái cho Lục phu nhân. Đừng có mơ. Đã lớn tuổi rồi, còn muốn làm cháu gái cho người ta nữa sao? Mấy người đúng là điên rồi. Vãn Vãn, dì không ép con và Văn Thu cứ từ từ tìm hiểu nhau. Nó là một người đàn ông đáng để tin cậy. Mẹ đi thong thả. Mẹ không có nhà, con lén mở cửa cho ba. Nếu mẹ biết được thì con tiêu đời. Không sao đâu, có ba ở đây rồi. Nếu sau này không được thì con cứ đến nương tựa ba. Chuyện này cứ để ba lo. Con sẽ không phản bội mẹ đâu. Nếu ba không theo đuổi được mẹ con sẽ không về nhà với ba đâu. Con và mẹ con đều sẽ về nhà với ba. Ba Tiểu Thu, ba thật là ngốc. Theo đuổi mấy ngày rồi mà vẫn không có động tĩnh gì. Nhóc con này, vậy con nói xem, phải theo đuổi thế nào? Con thấy mẹ con toàn xem phim tổng tài bá đạo, theo đuổi vợ, hay ba cũng học theo xem sao? Tiêu rồi, mẹ về rồi. Ba mau trốn đi. Hạ Lạc Khắc, con làm gì ở nhà vậy? Sao lại căng thẳng thế? Không có gì đâu. Không có gì mà mặt con đỏ thế. Con đang tập thể dục mà. Mẹ, sau này còn kết hôn nữa không? Con khai thật cho mẹ. Lục Văn Thù có đến nhà mình không? Không có. Con chỉ là thấy chúng ta có một ý tưởng hay hơn. Vậy con nói cho mẹ nghe xem con có ý tưởng gì. Hay là mẹ lấy ba Tiểu Thù đi. Như vậy con sẽ được thừa kế tài sản của ba Tiểu Thù. Đến lúc đó mẹ ly hôn với ba Tiểu Thù, con sẽ đưa mẹ cao chạy xa bay. Ba Tiểu Thù vẫn còn sống mà, con làm sao thừa kế tài sản được? Thật là mẫu tử tình thâm. Nhưng mẹ là vợ của ba, có thể chia được một nửa tài sản của ba. Như vậy chúng ta sẽ giàu to rồi. Hạ Lạc Khắc, mẹ hỏi con có muốn quay lại bên ba không? Nhóc con. Thông báo một tin vui cho mọi người. Từ hôm nay trở đi, Hạ Vãn Vãn chính là tổng thiết kế sư của phòng thiết kế chúng ta. Thật xứng đáng. Tổng thiết kế sư. Đúng vậy, Hạ Vãn Vãn, trang sức do cô thiết kế, đã lập kỷ lục mới về doanh số đặt trước trong vòng 10 năm trở lại đây của chúng ta. Tại sao anh lại đột nhiên cho tôi làm tổng thiết kế sư? Không phải là mở cửa sau chứ? Tổng tài theo đuổi vợ, phải dùng tuyệt chiêu, cưng chiều vợ, phải đối xử tốt với mẹ, phải giúp mẹ thực hiện ước mơ của mình. Hạ tiểu thư, chúc mừng cô rất xứng đáng. The film was translated and narrated by M Media. Cuộc thi thiết kế trang sức Milan. Nhưng tôi chưa từng tham gia. Tôi đã dùng bản thiết kế của cô để tham gia cuộc thi. Không ngờ Hạ tiểu thư cũng khá có năng lực. Ước chừng sau này ở công ty sẽ không còn ai nghi ngờ. Năng lực làm việc của cô nữa cũng sẽ không ai nghi ngờ là tôi cố ý thiên vị cô. Chúc mừng cô, cuối cùng cũng làm được. Tôi làm được rồi. Lục Văn Thu, cảm ơn anh. Em có thể cho anh một cơ hội không? Đi cùng anh đến Milan tham gia cuộc thi. Anh đang nghĩ là nếu em chăm sóc Hạ Lạc Khắc một mình không xoay sở nổi, anh có thể giúp em. Vậy thì em miễn cưỡng đồng ý vậy. Hạ Lạc Khắc thật ra chính là con trai ruột của anh. Từ đầu đến cuối em chỉ có mình anh, không có ai khác. Vậy Hạ tiểu thư, sính lễ mẹ anh chuẩn bị khi nào gửi cho em? Đợi chúng ta từ Milan trở về đi.
Milan, chúng tôi đến đây